Bạn có tưởng tượng nổi không? Mỗi năm, một con số được vẽ lên tảng đá lớn giữa trung tâm thành phố. Và bất kỳ ai lớn hơn số đó đều biến mất. Không ai biết họ đi đâu. Không một tiếng kêu và không một lời giả từ. Đó là thế giới của Clair Obscur Expedition 33. Một hành trình giữa nghệ thuật, ký ức và sự sống còn. Và hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau lần theo câu chuyện của những người cuối cùng cố gắng thay đổi định mệnh. Câu chuyện bắt đầu tại Lumière, một thành phố hoa lệ nhưng đổ nát, nơi con người sống trong nỗi sợ hãi thường trực mang tên Gormaggi. Mỗi năm, một người phụ nữ bí ẩn được gọi là Pentress sẽ vẽ một con số lên một tảng đá khổng lồ giữa thành phố. Nghe có vẻ kỳ lạ, nhưng hậu quả thì không tưởng. Bất kỳ ai lớn hơn độ tuổi đó đều bị xóa sổ khỏi thực tại, như thể họ chưa từng tồn tại. Ban đầu thì con số khá cao, nên người dân còn sống yên ổn. Nhưng theo thời gian, con số cứ giảm dần. Và giờ đây, nó sắp chạm tới 33. Điều đó có nghĩa là hầu hết dân số sẽ biến mất mãi mãi. Không ai biết vì sao Pentress lại làm vậy. Cũng không ai dám chống lại bà ta. Nhiều nhóm đã thử, nhưng tất cả đều thất bại. Nhưng đối với Gustave, điều đó không phải là vô ích. Anh tin tưởng tất cả những người đi trước đều là tiên phong mở đường cho họ. Với vai trò là một thành viên trong nhóm Expedition 33, anh quyết tâm sẽ đối đầu trực diện với Pentress bằng mọi giá. Nhưng trước khi lên đường, Gustave có một việc cuối cùng cần phải làm. Đó là tặng hoa cho Sophie. Maëlle, cô em gái nuôi của anh, trêu đùa rằng nếu có tặng bông thì hãy tặng trước khi lụi tàn. Một câu nói có thể được hiểu theo hai nghĩa: bông lụi tàn hay là người. Tiếc cho Gustave rằng Sophie sẽ là người ra đi trước cả đóa bông hồng kia. So với Gustave, Sophie lớn hơn anh 1 tuổi. Cô vừa bước sang tuổi 33, độ tuổi mà theo quy luật của Gormaggi, cô sẽ biến mất. Thế nên, đây là thời gian cuối cùng mà Gustave có thể tặng bông cho cô nàng. Gustave tiến lại gần, đưa cho Sophie một bông hoa nhỏ để thêm vào vòng hoa của cô. Họ trò chuyện về những kỷ niệm cũ, về những giấc mơ chưa thực hiện và về nỗi sợ hãi trước cái chết. Sophie cố gắng giữ vẻ bình tĩnh, nhưng ánh mắt cô lộ rõ sự lo lắng. Gustave nắm lấy tay Sophie, hứa rằng anh sẽ tham gia Expedition 33 để tìm cách chấm dứt Gormaggi, để không ai khác phải chịu số phận như cô. Sophie mỉm cười nhẹ, biết rằng hy vọng đó mong manh, nhưng cô trân trọng lời hứa của anh. Vào thời khắc hoàng hôn, Pentress xuất hiện, xóa đi số 34. Tiếp đó khắc lên con số ngược tiếp theo, số 33. Ngay lập tức, từng người một xung quanh họ tan biến. Sự bình tĩnh của Sophie cũng không còn. Cô khóc trước bi kịch được tiếp tục diễn ra hàng năm. Và cô khóc vì lần này cô là một trong những nạn nhân đó. Người duy nhất đang giữ chặt cô lại là Gustave. Sophie nhìn vào mặt Gustave, tìm kiếm một điểm tựa niềm tin. Khi thấy anh dù buồn nhưng vẫn tỏ ra kiên định, trong khoảnh khắc đó, Sophie lấy lại được dũng cảm để đối diện kết cục. Cơ thể cô tan biến thành hàng ngàn cánh hoa, bay theo gió, để lại Gustave đứng lặng lẽ, tay vẫn nắm chặt không khí nơi cô từng hiện diện. Sau cái chết của Sophie, Gustave và các thành viên Expedition 33 cùng nhau tổ chức một buổi tiệc đêm khuya tại quảng trường trung tâm thành phố Lumière. Không gian được trang trí bằng những dây đèn lấp lánh, tạo nên một bầu không khí ấm áp giữa bối cảnh u ám của thế giới đang dần bị xóa sổ. Mọi người tụ họp, chia sẻ những kỷ niệm, nỗi sợ hãi và hy vọng trước khi bước vào hành trình đầy nguy hiểm. Vào thời khắc bình minh, những chiến binh ở độ tuổi 32 được nhiệt liệt chào đón. Họ hy sinh độ tuổi cuối cùng của mình để tìm ra nguyên lý của thế giới này. Đối với họ, đây là phi vụ một ăn cả, hoặc ngã về không. Expedition 33 không phải là đội đầu tiên cố gắng chống lại Pentress, nhưng họ là niềm hy vọng cuối cùng. Bởi lẽ nếu thất bại lần này, sẽ chẳng còn ai sống sót đủ tuổi để chiến đấu được nữa. Thế nhưng, tia hy vọng đó ngay lập tức bị dập tắt. Vừa đặt chân đến hòn đảo, cả đoàn 33
đều bị quét sạch bởi những sinh vật kỳ quái dẫn đầu bởi một người đàn ông lớn tuổi tóc bạc. Bí ẩn khó giải ở đây là đáng ra chỉ có những ai dưới tuổi 33 mới còn có thể tồn tại. Nhưng hắn ta rõ ràng già hơn rất nhiều mà còn sống. Nhưng không có thời gian để phân tích và tìm hiểu gì cả. Các quái vật tấn công từ tất cả các phương hướng trong màn xương dày đặc. Những chiến binh trẻ không có một chút thời gian phản ứng hay phản công. Điều duy nhất họ có thể làm là cố gắng sống sót. Gustav may mắn được thoát chết vài lần nhờ có đồng đội. Nhưng cái giá phải trả chính là những người đồng đội đó. Anh ngất đi từ một đòn tấn công của quái vật. Gustav tỉnh dậy một mình tại Spring Meadows. Anh bắt đầu hành trình tìm kiếm những người sống sót khác, hướng về cây chàm, một địa điểm quan trọng trong khu vực. Khi đến một vách núi, cảnh tượng kinh hoàng hiện lên. Xác chết của những đồng đội trong Expedition 33 nằm xếp đống. Gustav định tự sát vì cảm thấy quá tuyệt vọng, nhưng một cô gái xuất hiện và cản anh lại. Cô nàng này tên là Lynn, một học giả và pháp sư, người cũng sống sót sau cuộc tấn công. Cả hai quyết định hợp tác để tiếp tục hành trình, vì họ không thể để những người khác hy sinh vô nghĩa. Họ cùng nhau vượt qua nhiều thử thách và kẻ thù, bao gồm cả những sinh vật như Lancelier và Portier. Khi đến được địa điểm của cây chàm, Gustav và Lynn đối mặt với Eveke, một sinh vật mạnh mẽ và là boss đầu tiên của cuộc hành trình này. Sau trận chiến kịch tính, họ đánh bại Eveke và tiếp tục tìm kiếm những người sống sót khác. Sau khi vượt qua các chướng ngại, họ phát hiện một thông điệp để lại, cho thấy Maele đã bị bắt đi đến một lâu đài ở phía bắc, tại một nơi được vây quanh bởi các san hô. Lynn thì nghĩ rằng đây là một cái bẫy, còn Gustav thì cho rằng đây là manh mối duy nhất để họ tìm ra đồng đội còn sót lại của Expedition 33. Sau một hồi tranh cãi, Lynn hiểu nếu chỉ có hai người thì cũng không thể tiếp tục nhiệm vụ một cách suôn sẻ, nên cô nhượng bộ và đi cùng Gustav để tìm cô em gái của anh. Ở một nơi kỳ quái, xung quanh như là đáy biển nhưng họ vẫn thở và nói được. Nằm ở một góc là một cánh cửa thông vào một tòa lâu đài, nơi Maele đang bị giam giữ. Cả hai lập tức bị cuốn vào bên trong khi chạm vào cánh cửa. Tại đây, họ phải vượt qua các câu đố và kẻ thù mới có thể cuối cùng tìm thấy Maele. Cuộc tái ngộ đầy xúc động, nhưng cũng kèm theo các bí ẩn khó giải thích. Maele chỉ biết rằng mình đột nhiên tỉnh giấc tại nơi này cùng với một sinh vật kỳ lạ không có mặt mũi, không nói chuyện. Hắn có bề ngoài như kẻ thù, nhưng lại giúp đỡ Maele xuyên suốt thời gian chờ đợi đồng đội đến giải cứu. Sau khi Gustav, Lynn và Maele tái hợp, nhóm tiếp tục hành trình băng qua vùng biển kỳ lạ. Họ bắt gặp Noko đang lang thang trong khu vực. Noko chia sẻ thông tin về cách mà họ có thể tiếp cận gần hơn Pentres. Noko hướng dẫn nhóm đi tìm tộc trưởng của hắn, Gongra, và ngôi làng đó cách đây không xa. Chỉ cần đi về hướng khu rừng cây màu đỏ, chúng rất nổi bật, rất khó để bỏ qua. Đặt chân đến một cánh đồng hoa. Tại đây, nhóm đối mặt với Goblu, một sinh vật khổng lồ có khả năng tấn công mạnh mẽ. Nhưng trận đánh này diễn ra từ một sự hiểu lầm. Goblu đơn giản là muốn bảo vệ các bông hoa của cánh đồng. Nếu không ai động vào chúng, thì Goblu là vô hại. Tuy nhiên, Gustav đa nghi bảo rằng những sinh vật được tạo ra bởi Pentres không xứng đáng nhận lấy sự thương xót. Tuy nhiên, mặc cho lời anh nói, Maele nhìn thấy một sự quen thuộc lạ kỳ từ con quái thú này và đến gần hơn. Goblu bất chợt rút lui, không dám tiếp cận với cô, và sau đó bị Gustav dùng súng đuổi đi. Không còn chướng ngại vật, nhóm 3 người tiếp tục tìm đường vào bên trong Kestrel Village, nơi sẽ có cách giúp họ băng qua được hòn đảo để tiếp cận với Pentres. Sau một hồi tìm kiếm, họ gặp gỡ Karatom, một Kestrel trẻ tuổi đam mê chế tạo. Cậu ta điều khiển một cỗ máy chiến đấu Sakapatati để bảo vệ lối đi vào làng. Sau một trận đánh vì bị hiểu lầm là kẻ thù, Maele giải thích Noko là người chỉ họ đến nơi này và nhờ Karatom giúp đưa vào bên trong. Cậu đồng ý, với điều kiện Gustav
phải giúp cậu chế tạo ra một cỗ máy chiến đấu tốt hơn. Nhóm phải đối mặt thêm một Sakapatat nữa, một phiên bản mà Karatom bảo là tối thượng hơn. Việc đánh bại được nó đã khiến cho 3 người họ được công nhận là chiến binh xứng đáng. Diện kiến trước người dẫn đầu mang tên Gongra. Nữ thủ lĩnh này có thiện ý giúp đỡ loài người hoàn tất expedition của họ để thỏa mãn nỗi ám ảnh với Pentres. Nhưng vì không còn thuyền nữa, họ cần phải đi tìm Esquire, một sinh vật huyền bí khác được coi là biểu tượng của hy vọng và sự tái sinh. Dù hiền lành, nhưng họ sở hữu sức mạnh phi thường, đôi lúc không kiểm soát được và nuốt chửng những ai yếu ớt hơn. Vì vậy, để vào được nơi mà Esquire sinh sống, nhóm 3 người này cần phải hoàn tất một giải đấu bên trong arena nơi này. Nếu giành phần thắng thì sẽ nhận được mật khẩu để thông lối. Trong trận chung kết, The Stranger được tiết lộ là Seal, một thành viên cũ của Expedition 33. Cuộc tái ngộ này mang lại nhiều cảm xúc. Họ lấy được mật khẩu rồi cùng nhau tiếp tục lên đường. Điều này có nghĩa là sau một thời gian yên bình làm champion tại ngôi làng của CEO đã kết thúc, cô phải quay trở về làm thành viên của Expedition 33, phải đối mặt lại với sự kiện mất mát ở vùng biển. Trong một đêm lửa trại, khi mà cả nhóm háo hức sắp chứng kiến được Esquire trong truyền thuyết, Maela nhìn thấy một viễn cảnh. Cô như được đưa vào một chiều không gian song song. Tại đây cô gặp được một cô gái tóc bạc. Cô ta không biết nói, nhưng nhìn chằm chằm vào Maela. Đi cùng với cô là người đàn ông già tuổi từng hạ sát đồng đội Expedition 33 tại bãi biển. Hắn bảo tất cả lỗi là do sự hiện diện của cô và những người còn lại. Mọi việc sẽ phức tạp hơn nếu họ tiếp tục. Hắn đưa ra lời cảnh cáo và khuyên họ nên quay về sống trọn vẹn một năm cuối cùng. Esquire chia sẻ rằng Flory, một hòn đá quý giá đối với hắn, đã bị Francois, một sinh vật giống rùa đánh cắp. Hắn yêu cầu nhóm giúp tìm lại Flory. Theo chỉ dẫn, nhóm tiến vào hang động nơi Francois cư trú. Đó là một sinh vật mạnh mẽ, sử dụng các đòn tấn công bằng giá. Mặc dù có vẻ ngoài lạnh lùng, Francois thực chất chỉ đang bảo vệ Flory vì cảm thấy cô đơn. Sau khi đánh bại Francois, hắn trao trả Flory cho nhóm. Khi nhóm mang Flory về chỗ Esquire, thì mới phát hiện ra rằng tên hàng xóm kế bên Francois chưa từng sở hữu Flory. Đó chỉ là một tảng đá tầm thường. Có thể vì cô đơn quá nên mới bịa chuyện để cãi nhau cho vui. Nhưng điều này có nghĩa là nhóm 33 phải thực sự đi tìm xa hơn để mang Flory về cho Esquire. Không có nó thì sẽ không được qua sông để tiếp cận Pentres. Theo sự hướng dẫn của Esquire, cả nhóm đi tới được một vách núi ven biển. Dù sở hữu sức mạnh phi thường, nhưng Esquire lại để cho phàm nhân thay mình để lấy lại viên đá từ quái vật. Nhóm đối mặt với Lam Master, một sinh vật kỳ lạ với những chiếc đèn lồng phát sáng. Khi hạ gục được tên này 2 lần, viên đá Flory cuối cùng cũng rơi ra. Esquire cảm kích và hóa thân thành một chiếc bè khổng lồ để đưa nhóm vượt biển. Trước khi vượt biển, Gustave và Maele dừng lại một chút để ném đá xuống biển như một nghi lễ. Vì có thể đây là lần cuối cùng họ sẽ ném đá hướng về Pentres. Không bao lâu nữa, họ có thể trực tiếp gặp bà ta. Lúc này, người đàn ông tóc bạc xuất hiện và tấn công họ. Gustave sử dụng toàn bộ sức mạnh để bảo vệ Maele, dẫn đến sự hy sinh của anh trong trận chiến sinh tử này. Khi giết Gustave, lão già còn bảo với Maele rằng đây là lòng tốt chứ không phải trừng phạt. Ông nói tiếp rằng cô có thể sẽ chưa hiểu, nhưng những gì ông làm là vì tốt cho cô. Rồi ông dùng sức mạnh kéo cô vào một chiều không gian trắng đen, nơi cô nghe được một cuộc hội thoại nhỏ giữa ông và một cô gái khác. Mọi thứ đều rất mơ hồ, nhưng có thể hiểu là ông đang muốn về nhà cùng với cô gái đó, nhưng cô ta từ chối. Khi hoàng hồn trở về, lão ta định ra tay kết liễu luôn cả Maele, nhưng may mắn một người bí ẩn khác xuất hiện chen ngang. Bề ngoài của hắn ta có nét giống với Gustave nhưng già hơn, có cả tóc bạc. Người này đảm bảo được cho Maele xuống bè với 2 cô nàng còn lại một cách an toàn. Lão già cũng không làm gì thêm mà chỉ hỏi rằng
Anh có chuẩn bị sẵn sàng cho hậu quả của quyết định này chưa? Sau khi đến được nơi an toàn, Maele không thể kìm được nước mắt trước nỗi đau mất đi người anh nuôi thân thiết nhất, Gustav. Trong khi đó, Lune và Ciel cũng ngồi lặng bên đống lửa, thở dài cay đắng. Họ nhận ra, dường như mỗi lần ngồi cạnh nhau thế này, luôn là để tiếc thương một người vừa nằm lại sau lưng. Chính vào lúc ấy, người đàn ông đã cứu Maele bất ngờ xuất hiện. Anh tiến lại gần và trao cho nhóm một vật: bàn tay cơ khí của Gustav, nơi lưu trữ toàn bộ dữ liệu về hành trình của Expedition 33. Dù không thể cứu được Gustav, anh nói rằng mình vẫn có thể giúp mọi người hoàn thành phần đường còn lại. Và thế là anh quyết định gia nhập nhóm. Anh giới thiệu mình là Verso, cũng là một nhà khám phá như Maele và đồng bọn, nhưng thuộc thế hệ đầu tiên, Expedition Zero. Verso giải thích rằng anh và một số người khác trong nhóm tiên phong không bị ảnh hưởng bởi con số Gomeji. Họ không tàn biến, cơ thể họ cũng không già đi. Đó có thể là món quà mà Pentres đã ban tặng, hay một lời nguyền, chẳng ai biết chắc. Người đàn ông tóc bạc đã từng tấn công họ chính là Renoir, trưởng đoàn của Expedition Zero, và cũng là người từng dẫn dắt Verso. Renoir không muốn bất kỳ ai tiếp cận Pentres, vì nếu bà ấy chết thì chính ông ta cũng sẽ tàn biến theo. Còn với Verso, anh lại nghĩ khác. Anh đã sống đủ lâu, đủ để phải tận mắt chôn cất hết những thế hệ sau của mình. Và sống mãi như thế, với nỗi cô độc không bao giờ kết thúc, thì còn có ý nghĩa gì nữa? Lúc này, nhóm Expedition 33 nhận ra mối quan hệ đặc biệt giữa Verso và Esquire. Không chỉ là bạn đồng hành đơn thuần, Esquire dường như rất gắn bó và trung thành với Verso. Giữa họ có một bí mật nào đó mà Verso cân nhắc Esquire không nên tiết lộ ra. Có lẽ đó là những sự kiện đã diễn ra vào những cuộc Expedition khác đã đi trước. Vì đây không phải là nhóm đầu tiên mà Verso tình nguyện tham gia cùng. Và Esquire tỏ vẻ hào hứng khi tái ngộ cùng Verso. Hắn bảo rằng gặp lại anh khiến cho hắn ta nhớ lại nhiều kỷ niệm của những nhóm đoàn trước. Esquire còn nói hắn hy vọng Verso sẽ không để cho những người bạn mới này biến mất. Để không bị quá nghi ngờ về hành vi cũng như tỏ ra lòng thành thực sự với nhóm 33, Verso cố gắng tạo mối quan hệ thân mật hơn với từng người một, bắt đầu bởi cô em gái Maele. Cuộc đối thoại đầu tiên giữa hai người kết thúc thảm họa vì cô nàng chưa thoát khỏi nỗi đau mất anh trai và không cần lời chia sẻ đáng thương từ bất cứ ai, huống chi là người lạ như Verso. Sau một chặng đường, nhóm đi đến Forgotten Battlefield, một khu vực đầy xác chết và chiến tích của những nhà thám hiểm tiên phong đời trước. Sự chồng của các xác chết lên nhau tạo thành cảnh quan của một nghĩa địa. Điều này khiến cho Maele nghĩ đến việc đi tìm một nơi yên bình để chôn cất Gustav đàng hoàng. Verso đồng ý dẫn đường họ đến một địa điểm linh thiêng và yên bình nhất. Càng đi, nhóm càng phải bước qua nhiều xác chết hơn. Điều đó khiến cho Maele vô cùng bất an và tức giận. Cô tức vì tại sao không ai trong số họ có một chút cảm xúc như cô. Ai ai cũng hiên ngang và bình tĩnh như cái chết, đó là hiển nhiên, là chính đáng. Sự lùm xùm tranh cãi này đã thu hút được sự chú ý của một tên Nevron mạnh mẽ hơn bao giờ hết, Dueliste. Tên này mang hình dáng một kỵ sĩ khổng lồ với 4 cánh tay. Mỗi tay cầm một thanh kiếm mang nguyên tố khác nhau: lửa và bóng tối. Sau một trận chiến khốc liệt, Expedition 33 đã đến được vị trí chôn cất an toàn, bên dưới một gốc cây màu đỏ. Sau khi Maele nói hết những lời từ biệt cảm động, nhóm lập một lửa trại gần đó để bàn về chiến lược tiếp theo, quyết tâm không để nỗi đau đánh gục tinh thần. Verso đưa ra phương án đi về phía khu vực của Monaco, nơi họ sẽ cần tuyển thêm một nhân lực đáng tin cậy nữa. Bởi vì mục tiêu tiếp theo
là phải tìm và tiêu diệt một trái tim ma thuật của Ventress, thứ đã hóa thân thành rào chắn thực thể bao quanh bà ta. Những kẻ tiếp cận Ventress mà không phá được nó đều bị xóa bỏ khỏi tồn tại. Muốn chấm dứt Gomaji, muốn gặp Ventress thì phải phá hủy trái tim đó trước. Rõ ràng được mục tiêu, nhóm Expedition tận dụng một đêm yên bình để hồi sức và tinh thần. Lúc này cũng là lúc mà Maele mở lòng hơn, chấp nhận Verso. Cô nàng trao anh Verso băng đeo có ký hiệu 33. Và như thế, với tinh thần đồng đội tăng cao, Expedition 33 đã sẵn sàng bước vào một hành trình mới. Hành trình truy tìm và tiêu diệt trái tim của kẻ đã gây nên nỗi đau cho cả thế giới này. Cuộc hành trình của Expedition 33 tiếp tục tại một khu vực tuyết phủ nằm ở phía tây bắc bản đồ. Tại trạm xe lửa Monaco, nhóm đi theo sự hướng dẫn của Verso để kết nạp thêm một đồng minh đáng tin cậy. Người đó không ai khác ngoài chính Monaco, một Kestrel đặc biệt, nổi bật với vẻ ngoài kỳ dị và tính cách vừa học giả vừa khát máu. Anh ta có khả năng nói tiếng người và sở hữu kiến thức sâu rộng về thế giới, đặc biệt là về các sinh vật Nevron. Monaco không chỉ là một chiến binh mạnh mẽ, mà còn mang đến nhiều thông tin quý giá cho nhóm. Để có thể bàn công việc chính thức với Monaco, anh ta ra một điều kiện rằng nhóm Expedition cũng phải mạnh mẽ như anh, thì anh mới đồng ý tham gia. Trùng hợp thay, Noco cũng có mặt tại nơi này để thông báo rằng một loài Nevron đang lộng hành và đang tiến gần đến trạm Monaco. Đó là Stalag, một sinh vật khổng lồ với cơ thể làm từ băng và đá nhọn. Monaco đứng ngoài nhường sân khấu cho nhóm thám hiểm trẻ tuổi chứng tỏ bản lĩnh. Sau một trận đánh cũng không mấy khó khăn, Stalag bị hạ gục và Monaco tận dụng thời cơ đó đoạt lấy một cái chân của con Nevron này, ban cho anh ta sức mạnh hóa thân thành một Stalag y hệt bản gốc. Thỏa mãn về sức mạnh và tài năng của nhóm Expedition mới này, Monaco hỏi về mục đích của chuyến đi. Verso bảo họ hãy tiến về Olumere, nơi mà Ventress đang trị vì. Vừa nghe xong, Monaco từ chối thẳng. Dù Verso có từng là bạn đồng hành với Monaco trong quá khứ, không có nghĩa anh ta lại điên cuồng chấp nhận đi thêm một chuyến du hành mang tính chất tự sát như lần này. Nhưng bản chất của Monaco vốn khá là khát máu với những trận đánh nhiệt huyết. Và với một chút lời thách thức từ Verso, anh cuối cùng cũng đồng ý. Có một điều đáng lưu ý là lý do lớn khiến cho Verso cương quyết thuyết phục Monaco đi cùng là vì lần này có Maele, một cô gái rất đặc biệt, mà kể cả Monaco cũng nhận ra cô là ai. Chỉ có Maele vẫn chưa nhận ra điều đó mà thôi. Tại tàn tích của Olumere, nhóm bị chặn đường bởi một khối nhà sụp đổ đè lên nhau. Monaco bèn hóa thân thành Stalag để thông lối, nhưng cũng gây ra một hậu quả không lường trước. Nhóm bị chia cắt thành hai, Verso và Maele bị cuốn vào một lối đi riêng. Họ phải đối mặt với những thử thách riêng biệt. Lune, Ciel và Monaco thì theo một hướng khác. Họ phải tìm cách tái ngộ với hai người còn lại. Trên đường tìm kiếm Verso và Maele, Lune và Ciel khám phá ra một sự thật kinh hoàng. Người đàn ông tóc bạc, Renoir, chính là cha của Verso. Renoir từng là trưởng đoàn của Expedition Zero, đã trở thành một kẻ bất tử và sẵn sàng ngăn cản bất kỳ ai tiếp cận Ventress để duy trì sự bất tử của mình. Phát hiện này khiến Lune và Ciel lo lắng cho sự an toàn của Verso và Maele, đặc biệt khi họ biết rằng Renoir đang đứng và chờ đợi sẵn hai người tại trung tâm của Olumere. Tại đó, Maele tìm thấy một căn biệt thự lớn. Bên trong đó chia ra nhiều phòng trang trí khác nhau, với những tín vật để lại manh mối đây là nhà của một gia đình giàu có. Nhưng giữa họ có một vết nứt rất lớn không thể chữa lành. Khi Maele bước vào khu vườn của căn biệt thự, cô nhìn thấy bóng dáng của một sinh vật nữ không mặt mũi, một phiên bản nữ của Kirator. Cô ta được vây quanh bởi Renoir và cô gái tóc bạc Alicia. Họ chính là gia đình sinh sống tại căn biệt thự này, và Renoir đang cố gắng bảo vệ vợ của ông ta khỏi sự tiếp cận của Verso. Ông ta bảo rằng những gì Verso đang làm là phá hủy sự tồn tại của chính mình và gia đình mà anh đang có. Nhưng cái chủ đề gia đình này đối với Verso không đơn giản chút nào, và có vẻ anh thật sự không muốn nó tiếp tục tồn tại.
Maele đứng bên cạnh, nghe những lời nói mơ hồ. Cô nàng hiện bất chấp sự thật đang ẩn giấu là gì. Trong cô, việc hiện tại cần làm đó là trả thù cho Gustave và xé xác Renoir thành nhiều mảnh. Lune và Ciel có mặt kịp thời, chỉ trích Verso vài câu vì giữ bí mật quá lâu, rồi họ bắt đầu một trận đấu cao trào. Trận đánh kéo dài, nhưng có đánh bao nhiêu cũng không hề hấn gì. Cuối cùng, để chấm dứt trận ẩu đả vô ích này, ông dùng một đòn tấn công với diện tích rộng vào nhóm Expedition. Cả nhóm có đủ sức để chịu đựng, nhưng nhóc Noko thì không. Tức giận, Maele đánh trả những đòn yếu ớt. Điều đó khiến cho Renoir cũng tức tối không kém. Ông tức giận tung ra đòn dứt điểm vào Maele. Và Verso trong giây phút đó đã phản xạ lãnh đòn thay cho cô gái, nhưng lại gọi Maele là Alicia. Kết quả của đòn đánh đó đã đưa Maele vào một thế giới song song chỉ có màu trắng đen. Tại đây, Maele đối mặt với cô gái tóc bạc cũng có tên Alicia kia. Cô ta gỡ bỏ lớp mặt nạ và hiện lên nét mặt bị bỏng. Cô không nói gì thêm, rồi dịch chuyển cả căn biệt thự đến một nơi khác. Bỏ lại Verso và các thành viên Expedition 33 không còn đường đi nào khác. Quay trở về chạy lửa để bàn tiếp chiến lược. Nhóm thám hiểm chia buồn về cái chết của Noko. Dù biết rằng cậu ta có thể được hồi sinh, nhưng đó sẽ là một Noko hoàn toàn mới, không còn ký ức của Noko trước đây nữa. Lune khi đọc được các thông tin từ nhóm Expedition 58 để lại, cô phát hiện ra rằng ngoài việc hủy diệt trái tim của Ventress, họ có thể chế tạo ra một loại vũ khí để phá hủy bức tường bảo vệ. Để làm được điều đó, họ phải tiêu diệt hai Axon ở phía đông và tây của Ventress. Axon là những sinh vật hùng mạnh được tạo ra bởi Renoir. Mỗi con mang trong mình một ý nghĩa biểu tượng sâu sắc, liên quan đến các thành viên trong gia đình ông. Để tiếp cận Ventress và chấm dứt Gormaggi, nhóm Expedition 33 phải tiêu diệt các Axon để thu thập trái tim của chúng, mang về cho Curator để chế tạo ra vũ khí tối thượng có thể phá bức tường bảo vệ. Axon đầu tiên mà nhóm quyết định hạ gục là Visage, một sinh vật mạnh mẽ biểu tượng cho những cảm xúc bị kìm nén và những mặt nạ mà con người sử dụng để che giấu bản thân. Tại đây, nhóm phải vượt qua 4 khu vực: Joyville, Sadnessville, Angerville và Peaks. Mỗi vùng đại diện cho một cảm xúc cụ thể và chứa các mặt nạ tương ứng: niềm vui, nỗi buồn và cơn giận. Sau khi tiêu diệt các mặt nạ này, nhóm đi đến vùng Peaks để đối mặt với Visages, kẻ sử dụng những mặt nạ với cảm xúc sâu sắc hơn của con người làm sức tấn công và phòng thủ. Chúng bao gồm mặt nạ căng thẳng, hòa bình và sự tự tin. Trong sự cao trào của trận chiến, những thành viên trong nhóm đều bị ảnh hưởng bởi các mặt nạ. Mọi người bị thao túng bởi một cảm xúc tiêu cực riêng. Chỉ có riêng một mình Ciel không bị ảnh hưởng bởi các mặt nạ cảm xúc đó. Lý do là vì Ciel đã chấp nhận và hòa hợp với những cảm xúc của bản thân. Cô không che giấu nỗi đau hay giả vờ mạnh mẽ. Thay vào đó, cô đối mặt với chúng một cách chân thật. Chính sự chấp nhận này khiến các mặt nạ của Visages không thể thao túng cô. Điều này cho thấy rằng, dù bề ngoài cô nàng nhìn có vẻ vô tri và vô tư hơn ai khác, cô ấy đã thực sự trải qua rất nhiều đau khổ và trưởng thành hơn mọi người từ những mất mát đó. Ciel cuối cùng đã chọn cách thể hiện sự lạc quan trước nghịch cảnh. Nhờ có Ciel mà Visage đã bị tiêu diệt và trái tim đầu tiên của Axon đã được thu thập. Tiếp theo, nhóm thám hiểm đi đến khu vực của Axon thứ hai, có tên Siren, một búp bê nữ khổng lồ. Cô ta có khả năng tạo ra các ảo giác tuyệt đẹp, khiến cho con người mất hết lý trí chiến đấu. Bất cứ ai ở gần Siren quá lâu sẽ trở nên hạnh phúc và tự mãn với những ảo giác. Verso còn chia sẻ rằng anh từng chứng kiến có người tự sát bằng cách nhảy từ trên cao xuống một cách vui vẻ do sự ảnh hưởng của ảo giác đó. Khi tiếp cận đến trung tâm của khu vực, Siren chào đón nhóm 33 bằng các ảo giác hoàn mỹ. Những hình ảnh đầy chân thực của người yêu và người thân đã mất hiện lên. Chỉ có riêng Verso là không có. Ánh mắt của Verso thay vì bị cuốn hút bởi cảm xúc do ảo giác tạo ra, anh luôn giữ vững sự kiên định và sát khí hướng đến Siren. Biết được, đây không phải là một nhóm thám hiểm bình thường.
Siren từ bỏ trò con nít và một cách nghiêm túc tham gia vào một trận chiến sinh tử. Tại thời khắc cao trào, Siren gào thét lên khiến cho các thành viên của nhóm Expedition đều rơi vào cơn đau khó tả. Chỉ có riêng một mình Lune là không bị ảnh hưởng, giống hệt như khi chiến đấu với Visage, mà CO không bị thao túng bởi mặt nạ. Siren giơ tay mời Lune tiếp cận và cô dũng cảm bước lên. Cô sử dụng sức mạnh triệt hạ Siren giải thoát những người bạn. Với hai hiện vật quan trọng thu thập được từ Siren và Visage, nhóm 33 quay về giao chúng cho Curator. Trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, Maelle lại được đưa đến không gian đối diện với người phụ nữ không mặt mũi từng gặp ở biệt thự. Bà ta đến như muốn đưa ra một thông điệp cảnh cáo. Và điều bất ngờ là Curator cũng có thể nhìn thấy bà ta. Hai người họ thật sự có diện mạo quá giống nhau, đều là sinh vật không mặt mũi. Một này là phiên bản nữ, một kia là nam. Khi thoát khỏi không gian đó, cô thắc mắc về danh tính thật sự của Curator. Nhưng ông ta không biết nói, mà chỉ hoàn tất tạo ra thanh kiếm, giúp họ phá vỡ kết giới bảo vệ Pentres. Với vũ khí tối thượng trong tay, nhóm thám hiểm quay về chạy lửa để hồi sức lần cuối. CL bất ngờ phơi bày ra một sự thật mà Verso che giấu bấy lâu nay. Đó là SQA. Thật ra cũng là một kho chứa đồ di động của Verso. Anh đã cắt vào trong người SQA nhiều loại rượu cao cấp để uống một mình. Và lần này, với bao chiến công đạt được và trận chiến cuối cùng cũng gần đến, CL cương quyết bắt SQ lấy rượu ra để chiêu đãi mọi người. Trong lúc mọi người vui vẻ, Verso xin vắng mặt một mình. Lúc này, Alicia và Renoir tìm đến anh, không phải để chiến đấu, mà là để đưa ra lời cảnh báo một lần nữa. Alicia đưa anh một bức thư do cô không thể nói chuyện. Renoir thì hỏi rằng anh đã sẵn sàng đón nhận cái chết thực sự hay không? Rằng liệu anh có sẵn sàng để những đồng đội của mình trả cái giá do quyết định của chính anh? Nếu để Pentres sống, thì sự tồn tại của họ là tiếp tục và trường tồn. Những gì Pentres vẽ ra thật sự là sự sống chứ không phải là cái chết. Quyết định của Verso là chấm dứt hết cái sự sống đó. Sáng hôm sau, họ tiếp cận tảng đá nguyên khối được khắc họa số 33. Đứng dưới chân của Pentres, họ không cảm thấy bất kỳ sát khí nào. Cô ta chỉ ngồi ở tư thế buồn bã và khép kín người lại. Mọi đòn tấn công vào cô ta đều vô ích. Và nhanh chóng, Maelle nhận ra cô ta không phải là Pentres thật sự, mà chỉ là một vỏ bọc. Pentres thật sự chính là người phụ nữ không mặt mũi kia. Bà ta xuất hiện trước nhóm, đốt cháy cả nhóm trong một ngọn lửa ảo giác của bà. Chỉ có riêng Verso là không bị gì, nhưng anh chọn cách bao bọc Maelle lại và cháy cùng cô. Chỉ khi vậy, Pentres mới dập tắt ngọn lửa đó, rồi mở một cổng không gian, mời những nhà thám hiểm đi theo cùng. Bên trong này, Verso và mọi người chứng kiến lại các kỷ niệm và quá khứ của Pentres. Họ thấy rằng bà có một gia đình, một cặp vợ chồng với 3 người con. Và một sự kiện bi kịch nào đó khiến cho bà không thể hòa thuận với chồng, cũng như không thể đối diện với đứa con gái mang tên Alicia. Chuyện gia đình càng phức tạp và khó hiểu hơn khi cả nhóm đi đến được đỉnh điểm của nơi này. Chờ đợi sẵn ở đó, Renoir khuyên nhủ Verso không nên tiếp tục, vì Pentres không thể đánh mất đứa con trai duy nhất của bà. Nhưng Verso lại nói rằng anh không phải con trai thật của bà. Sự tồn tại của anh đã quá dài và quá đủ. Dù vậy, Renoir cho rằng Verso không phải là con của bà ta, nhưng anh là con của ông. Họ vẫn là một gia đình. Nhưng nếu anh vẫn cố chấp đến mức này, thì Renoir sẵn sàng giết anh tại đây để bảo vệ sự tồn tại của cái gia đình nhỏ bé này. Và thế là một trận tự chiến cha con tương tàn bắt đầu. Nhưng quả thật, sức mạnh mà Pentres ban cho Renoir là quá lớn so với bất cứ đội thám hiểm nào. Nhưng bất ngờ, Curator, người luôn giúp đỡ Maelle, có mặt tại hiện trường. Kể cả Renoir cũng phải công nhận sự hiện diện này. Ông còn nói rằng Verso chính là mối liên kết cuối cùng giữa Curator và con trai của anh, ám chỉ một sự thật điên rồ.
Đó là Verso cũng là con của Curator. Nhưng vẫn như mọi khi, Curator không nói tiếng nào, chỉ lặng lẽ hành động. Anh ta hướng dẫn Maele sử dụng một kỹ năng nào đó để chính thức kết liễu Renoa một lần và mãi mãi. Hoàn thành công việc cần làm, Curator biến mất, để lại nhóm Expedition 33 tiếp tục tiến vào bên trong đối diện với Ventress. Cuộc gặp mặt trực diện này bắt đầu với nhiều lời cảm động. Ventress, bà gọi Maele là Alicia, con gái của bà. Và bà cũng vui mừng khi nhìn thấy Verso tự động quay lại. Bà muốn tất cả cùng bà về nhà. Và Verso đồng ý rằng bà nên về nhà. Nhưng chỉ có mình bà thôi. Vì Verso này không phải là Verso yêu dấu của bà. Verso đó đã chết. Còn Maele thì không phải là Alicia, do nét mặt của cô gái không hề bị bỏng do tai nạn hỏa hoạn. Ventress tức giận vì điều này. Bà quả quyết rằng đây là thủ đoạn của người đàn ông đó và sẽ không để ông ta phá hoại cái thế giới mà bà đã tạo ra ở đây. Và thế là trận chiến cao trào nhất bắt đầu. Trận đánh với Ventress không khó khăn bằng khi đối mặt với Renoir. Với sức mạnh Curator chỉ dậy cách đây không lâu, Maele loại trừ bà ta khỏi sự tồn tại của thế giới này. Thành công đó được lập tức thể hiện với con số 33 không còn hiện lên trên tảng đá. Thế là sẽ không còn Go-Mage nữa. Không còn ai phải chết mỗi năm. Tuổi thọ của tất cả mọi người sẽ được kéo dài hơn. Tất cả quay trở về nhà trên lưng của SQA, được chào đón nhiệt liệt như những người hùng. Nhưng cái chiến thắng này và cả sự hy sinh mất mát khiến cho nhiều người không tài nào vui mừng, đặc biệt là các học trò nhí của anh chàng Gustav. Nhưng suy cho cùng thì Expedition 33 đã làm được điều bất khả thi, và sự hy sinh của tất cả các thám hiểm từ trước đến giờ đã được đền đáp. Trong bầu không khí ăn mừng, Verso lại một mình. Anh đọc lá thư mà cô gái tóc bạc Alicia đưa cho anh. Dòng thư này giải bày tất cả mọi sự thật. Cô ta trao cho Verso quyền quyết định có chia sẻ nó hay không. Thư nói rằng cô rất ganh tị khi nhìn thấy người anh Verso của cô sát vai với Maele, một phiên bản Alicia khác, không hề có các cảm xúc và trí nhớ từ các sự kiện thảm họa. Một Alicia vô tư và đầy sức sống. Một cô em gái xứng đáng với Verso hơn là bản thân cô. Gia đình của Alicia tóc bạc. Một bản sao chép được vẽ ra để mô phỏng gia đình thật của Ventress ngoài kia. Ventress tạo ra một thế giới khác, có đủ các thành viên gia đình của bà để né tránh nỗi đau mất đi người con trai Verso. Cho nên là Ventress thực sự không phải là kẻ ác ở trong thế giới này, mà là nguồn sống cho tất cả. Nếu Expedition thành công, thì có nghĩa là sẽ không có ai có thể ngăn cản được thế lực đang thực sự tạo ra các làn sóng xóa sạch sự sống nơi này. Mỗi một năm, con số mà Ventress tạo nên không phải là án tử của người dân, mà ngược lại là lời cảnh báo rằng đó là số người còn lại mà bà còn đủ sức mạnh để cứu trong thế giới này. Người thực sự thi hành Go-Mage để triệt tiêu mọi sự sống chính là cha thật của Verso, người đàn ông yêu vợ và muốn bà ta thoát khỏi thế giới ảo tưởng trong tranh này. Một người níu kéo hy vọng bằng cách tạo ra sự sống, người còn lại mang đến cái chết với danh nghĩa của tình yêu. Vừa đọc hết bức thư, Go-Mage ngay lập tức được thi hành, và tất cả mọi sự sống đều tan biến khỏi mặt đất, kể cả Maele. Lúc này, một Alicia với diện mạo tóc đỏ như Maele, với khuôn mặt bị bỏng như Alicia, trong tranh giật mình thức dậy tại căn biệt thự của mình. Cô phát hiện cha mẹ và chị gái của mình đều đứng trước một bức tranh khổng lồ. Bà chị Clee giải thích hai vợ chồng đều dính thân vào bức tranh đó quá lâu, và để chấm dứt cuộc đấu tranh ngang tài ngang sức này, bà chị Clee đã can thiệp vào một chút để giúp Renoir có lợi thế hơn. Chị ta đã thâm nhập vào đó để tạo ra các Nevron, những sinh vật có thể giết con người bên trong đó, để ngăn ngừa sức mạnh sự sống của nó quay trở về với người chế tạo. Theo thời gian, càng nhiều người chết, thì sức mạnh của bà mẹ Aline trong đó càng yếu dần đi. Clay chỉ có thể làm được nhiêu đó, và những điều còn lại là trông cậy vào Alicia. Vì cuộc xung đột lớn ngoài đời thật không dừng lại chỉ vì cái gia đình này đang lục đục và buồn khóc vì sự mất mát.
Nhiệm vụ của cô là phải đi phơi bày sự thật về những kẻ đã phóng hỏa hãm hại gia đình cô và dẫn đến cái chết của Verso. Và cũng do lời yêu cầu trợ giúp đó của Clee mà Alicia mới đi vào bên trong thế giới mà bà Aline tạo ra trong cái canvas của Verso. Và thân phận của Alicia trong này chính là sự tái sinh của một cô gái mang tên Maele. Quay trở về thế giới trong tranh sau sự kiện Gomage cuối cùng, Maele quay trở về với diện mạo của Alicia, tóc bạc trắng nhưng không có vết bỏng. Cô tìm đến Verso và trách anh không giúp cô khôi phục trí nhớ này sớm hơn. Chuyện gì xảy ra thì cũng xảy ra rồi. Alicia đầy đủ trí nhớ không khỏi chia buồn với Verso rằng anh đã bị kẹt ở giữa hai thế giới và hai gia đình. Nhưng cô vẫn vui vì Verso tồn tại. Tuy nhiên, Verso thì không cảm thấy vậy. Sự tồn tại của anh đang từ từ giết chết người mẹ thật của họ ở ngoài kia. Và anh nghĩ rằng Renoir đã đúng khi giết hết mọi người và mọi thứ để cứu vợ của ông. Người còn lại phải chết. Chỉ còn lại Verso mà thôi. Alicia lại không nghĩ như vậy. Cô nghĩ Verso không bị ảnh hưởng bởi sức mạnh của Renoir hay Aline là gì. Vì anh không phải là sự chế tạo, mà là linh hồn của chính Verso thật còn động lại. Alicia muốn anh sống và tồn tại một cách độc lập ở thế giới này như một cá thể riêng biệt. Cô đã cố tình giấu đi bức tranh để không cho Aline quay trở lại nữa. Giờ chỉ còn giải cứu người cha thật Renoir ra khỏi đây và nhờ ông khôi phục lại thế giới để anh có thể sinh sống như người bình thường đến hết quãng đời. Nghe thì có vẻ như Alicia là một cô gái rất tử tế, một người làm tất cả vì người khác. Nhưng ẩn sâu bên trong động cơ này là vì cô cũng cảm thấy thế giới này là nơi cô thuộc về chứ không phải ở bên ngoài kia. Alicia thà sống với một thân thể khỏe mạnh với mục đích sinh tồn còn hơn là ở đời thật một nạn nhân hỏa hoạn, một đứa em gái vô dụng đã vả lấy anh ruột mình phải chết. Họ tìm đến Curator và Alicia sử dụng sức mạnh của mình để khôi phục lại chân tướng thật sự của ông, người cha ruột ngoài đời Renoir. Hai cha con trong giây phút sum họp vui vẻ ít ỏi, rồi ngay lập tức bùng ra một xung đột về tư tưởng. Ông muốn xóa sạch hết tất cả như kế hoạch ban đầu, xóa luôn Verso và cái canvas chưa chấp quá nhiều kỷ niệm đen tối của gia đình. Alicia thì hứa rằng mẹ Aline sẽ không thể quay trở về được nữa. Gia đình thật của họ sẽ sớm quay trở lại như cũ. Nhưng bức canvas của Verso vẫn cần được giữ lại. Renoir lo lắng Alicia cũng sẽ trở nên giống Aline nếu ở lại đây quá lâu, nên thẳng thừng từ chối và sử dụng sức mạnh của mình để phá hủy mọi thứ xung quanh. Ông tạo ra các sinh vật khổng lồ hơn với tên Creation để giúp ông trong công cuộc hủy diệt. Verso dần dần tan biến từ cơn sóng tàn phá đó. Nhưng Alicia dùng hết sức mình để giữ anh ở lại, và Esquire có mặt kịp thời để đưa họ đến nơi an toàn. Ở bên lửa trại, Alicia sử dụng sức mạnh Pentress của mình để hồi sinh lại Seal và Lune. Rồi họ cùng nảy ra một kế hoạch điên rồ. Đó là hồi sinh lại các nhà thám hiểm đời trước, để họ có thể cùng chiến đấu chống lại con trùm cuối cùng trong thế giới này. Nhưng vì Renoir chiếm giữ hết sức mạnh sự sống, Alicia chỉ có thể triệu hồi các chiến binh từ Expedition ở một hình dáng không hoàn thiện, vừa đủ để chiến đấu chứ không hoàn toàn là một con người. Verso lúc này lại tiếp tục rơi vào tình cảnh trung gian. Một phần, anh không muốn Alicia khôi phục lại thế giới ảo này, nhưng những người xung quanh anh, đối với họ, dù là giả, nhưng cuộc sống đó cũng không khác gì thật. Và lại cứu được Aline khỏi nơi này rồi, anh cũng muốn Renoir rời đi để trở về với bà ta. Nên là anh tiếp tục chặn đường cùng với Alicia để đánh bại ông. Tuy nhiên, anh cân nhắc với Alicia rằng tất cả bọn họ chiến đấu đều vì có cùng một lý tưởng, dù là bên phe phía nào đi chăng nữa. Aline chiến đấu vì Verso, người con trai đã mất. Maele chiến đấu vì Gustave, người anh nuôi đã hy sinh. Ciel chiến đấu để nhìn thấy người chồng quá cố. Renoir chiến đấu để mang con gái và vợ quay trở về nhà. Cái vòng lặp này là vòng lặp của nỗi thương tiếc của sự mất mát. Không ai muốn chấp nhận sự thật rằng người mình thương đã không thể nào quay trở về như trước nữa. Với đầy đủ nhân lực và sức mạnh,
nhóm Expedition 33 quay trở về Lumiere để đối đầu trực diện với Renoir. Vượt qua các Creation chặn đường ở mọi ngóc ngách, họ cuối cùng cũng tìm thấy Renoir ở trung tâm của mọi thứ. Dù có nói cỡ nào, thì đứa con gái vẫn không nghe lời, nên ông không còn cách nào khác ngoài sử dụng vũ lực. Trận chiến diễn ra căng thẳng, không bên nào chịu nhượng bộ vì ai cũng chiến đấu vì cùng một lý tưởng bảo vệ người thân của họ. Càng đánh, các thành viên của nhóm 33 càng kiệt sức. Còn Renoir thì không có dấu hiệu yếu đi, do ông là người kiểm soát năng lượng nguồn sống của cái canvas này. Trong lúc cả nhóm cảm thấy tuyệt vọng, bà Aline bất ngờ quay trở lại với thân thể Pentres để trợ giúp đứa con gái Alicia. Một hành động liều lĩnh vì bà có thể chết khi chưa hồi sức mà đã tiếp quay trở lại bên trong một canvas. Nhờ có sự hiện diện của Aline, bà đã có thể cản trở sức mạnh hồi phục không ngừng của Renoir, tạo cơ hội cho nhóm của Alicia để hạ gục ông. Khi bại trận, ông tự trách sự mất mát của gia đình mình đã khiến cho tất cả mọi người đều phá bỏ mọi nguyên tắc sống. Không còn ai là chính bản thân họ nữa. Aline, vợ ông, là người dạy ông các nguyên tắc của một painter, nhưng bà lại là người phá vỡ hết nguyên tắc đó trong cái canvas của Verso. Bà nhúng thân mình vào một nơi quá lâu, khiến cho thế giới ảo trở nên thật hơn thế giới bên ngoài. Bà quay trở lại với một canvas, với thân thể không hoàn thiện, chấp nhận cả rủi ro mất mạng, thứ mà chính bà cũng sẽ không để cho chồng và con của mình làm. Renoir cảm thấy chỉ có một mình ông là người duy nhất phải cứu rỗi cả gia đình. Nhưng điều ông không hiểu là mọi người đều có cách đối mặt với mất mát khác nhau. Nếu hủy hoại canvas của Verso, thì nó giống như gia đình họ một lần nữa trải qua sự mất mát đó lần thứ hai. Mà nếu không hủy nó, thì không ai có thể thoát khỏi quá khứ để đối diện với tương lai. Thực sự cần phải có một sự cân bằng ở trong tình thế gông kìm này, một lối thoát khác cho tất cả mọi người. Khi Renoir tan biến, ông chỉ hy vọng con gái mình ở lại an toàn và sớm tự thoát khỏi nơi này. Verso đứng bên cạnh chứng kiến mọi thứ hủy hoại gia đình thật của anh đang diễn ra. Anh lặng lẽ bước vào một cây kết giới do Renoir mở ra, một không gian ở giữa Lumiere thật và Lumiere giả. Tại đó, có một cậu bé không mặt mũi như Curator đang tô vẽ không ngừng. Nó là linh hồn của Verso thật bên trong cái canvas này. Nếu cậu ta dừng lại thì Verso sẽ biến mất. Verso muốn cậu bé hạ bút vì như anh đang mệt mỏi về sự tồn tại. Cậu bé cũng đang rất mệt để duy trì sự tồn tại đó. Tuy nhiên, Alicia ngăn cản vì cô không có ý định quay về nhà. Cô định sống trọn đời ở trong này, vì ngoài kia cô không cảm thấy bản thân có tương lai. Một thân xác trống rỗng, khuôn mặt bị tàn phá và không có tiếng nói. Lúc này, một trận chiến tương tàn cuối cùng diễn ra. Có một sự trở trêu lớn nhất của cả câu chuyện, sự bảo vệ và bao bọc của Verso đối với Alicia ngoài đời, là hành động hy sinh khiến cho mọi việc diễn ra. Và giờ đây, sự tương tàn của hai anh em này sẽ chấm dứt hết mọi thứ. Trong trận này, nếu Verso thắng thì Alicia, Ciel và Lune sẽ đều dần dần biến mất ngay trước mặt anh. Tất cả ánh mắt của họ nhìn anh đều tỏ ra vẻ cảm thông, nhưng cũng có trách móc. Để bảo vệ một gia đình mà nhiều gia đình khác đều phải trả giá, đó là một gánh nặng mà Verso phải tự vác lên người cho đến phút cuối cùng. Bất ngờ cậu bé Curator kia đã dừng lại, và mọi cảm xúc, nỗi đau và oán hận đều tan biến. Sự hy sinh ích kỷ nhưng cao thượng này đã giúp cho gia đình của Alicia, Aline, Renoir và Clee quay trở về cuộc sống thật của họ, không thể lẩn tránh vào nơi nào khác nữa. Cả gia đình làm một bữa an táng nghiêm túc cho Verso, một cơ hội nói ra lời tạm biệt cuối cùng. Thà làm lành với sự ra đi của một người, còn hơn là tất cả thành viên đều đánh mất nhau. Alicia là người ở lại lâu nhất, cầm trên tay món đồ chơi yêu thích của Verso, một hình nộm Esquire. Các hình bóng của đoàn Expedition 33 hiện lên trước ngôi mộ của Verso, vẫy tay chào tạm biệt trông vui vẻ, đánh dấu rằng quyết định của Verso thật để bảo vệ Alicia trong hỏa hoạn và quyết tâm của Verso giả để bảo vệ gia đình thật ở bên ngoài ngay từ đầu đều đúng, và anh hài lòng về kết cục này.
Bạn nghĩ sao về kết thúc này? Có lựa chọn khác nào bạn thấy tốt hơn? Đừng quên để lại bình luận bên dưới. Và nếu thích video này, hãy like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình kể chuyện tiếp theo. Hẹn gặp lại bạn trong video sau, nơi những thế giới khác cũng đang chờ được kể lại.